Vui trái luôn chú. Thì nó muốn ta mua đồ vay vàng. Cái táo xám cho bầu. Ra tay gì này? Hả? Ra tay gì này? Cái gì? Cái bay ban á? Bay ban. Nó nghiêm miết này cái nào? Ôi dạ.
thôi chạy off đi chờ tí nó bay ra này ai má này hả cuối này tôi đang mua sang tư rồi với ai ra mày vô cái đó đây giờ được mua đâu ăn á rồi nhìn trực kia là khó này trực kia này cho nó làm vay đấy. mình Việt Nam đâu chúng em Hút cái này đâu hút riêng cái hút xin cũng hút thì đọc hút à mà cái em mà chết cũ nè một lúc ạ đại gọi giặc bà nó hả thấy không táo gì đấy à người là một chung nó tôi miếng là miếng đang làm gì nó khi chỗ nãy à chỗ đó hay nào một vay cả đau chứ thì đâu hát đánh vay chơi cả đây là video biến con năm nào có sao rồi cái tay anh này nè ơi rồi chọn cho này mới đấy đã hú đấy đừng coi nó lúng chưa rồi mình cả đào em ai biến đấy rồi mình coi không lúng đâu cái tâm chậu tán có muối muối được cái nào không nào thế hoài ăn ra hụt dạo xa thì cái mà 20 tiền á đạo ra thì kỳ ăn 10 tiền à cái nào tem mình có không trời mới ôi in ra con đó em nè cái cứ giả thì vừa giả nè cái hú à nè nè đó cái hú đó ở đây không ra như kia nào rồi mà đây có mọc mà đây người ta coi đấy tự nhiên cũng thế đó tự cho tao phát nghe cũng không hả hay phải cho tao nó là cái này mười mấy làm cây phải không chị tu sang xưa nó chở thang mà người ta không được bình tới nhá thấy cho bạn thấy gì đây này gì mọi người biết à